Xin chào các bạn, hôm nay là sẽ mukbang một món là sushi của nước Nhật Bản nha các bạn. Mà do món này là do tự tay mẹ mình chế, thì giờ mình sẽ để một miếng cá sashimi chấm tương, rồi sau đó mình sẽ cuộn cái này lại ở trên đầu, rồi gấp lên, chấm thêm một miếng nước tương nữa rồi ăn. Ấy, xui quá các bạn ơi, bốc tay luôn nhớ ngon. Rồi giờ sẽ ăn nha các bạn. Rất là ngon nha các bạn. Bây giờ mình sẽ ăn thử một miếng sashimi nha các bạn. Giờ mình sẽ ngâm cho nó ngon. Rồi bây giờ ăn các bạn. Và đây là miếng nông biệt, và đây là sushi của chúng ta nha các bạn. Đây có pate và cơm và này và rong biển. Rồi giờ sẽ kèm thêm một miếng này nữa nha các bạn. Giờ thì mình sẽ để nó ngược lại nha các bạn, để ăn xem thử có ngon hơn không.